Cái từ công xưởng này chưa bao giờ nghe qua. Ngay lúc đó, phía hành lang truyền đến tiếng bước chân. Chu Hùng Anh ngẩng đầu nhìn. Mắt cậu bé lập tức sáng lên. Chú Tư, Hùng Anh đây. Sao chỉ có cháu ở đây thế này? Cha cháu đâu rồi? Cha đến chỗ ông nội để bàn công chuyện rồi ạ. Chú Tư, đây là em gái Do Hiểu. Chu Đệ cúi đầu xuống, vừa nhìn thấy đôi mắt tròn xe của Do Hiểu, anh hơi sững người một chút. Hùng Anh, đây là cô bé nhà ai vậy? Em ấy là khách nhỏ mà cha mời tới đó ạ. Em ấy giỏi lắm luôn, còn mang tới một con diều cực kỳ đẹp nữa. Sáng nay tụi cháu đã cùng nhau thả. Nó bay cao lắm ạ. Chào chú Tư, cháu tên là Chu Do Hiểu. Mọi người đều gọi cháu là Do Hiểu. Năm nay cháu 5 tuổi rồi ạ. Được rồi, chú nhớ rồi. Cha cháu tìm được vị khách nhỏ đáng yêu thế này ở đâu ra vậy? Cha cháu không nói ạ, nhưng em Do Hiểu tốt bụng lắm. Em ấy biết chơi xếp hình, biết thả diều, còn cho cháu ăn một thứ gọi là xô đến cô đến la nữa. Ngọt cực kỳ luôn ạ. Xô đến cô đến la sao? Đó là thứ gì vậy? Do Hiểu vừa nghe thấy, lập tức từ trong túi lấy ra một miếng viên xô đến cô đến la được gói rất tinh xảo, đưa đến trước mặt Chu Đệ. Chú Tư ăn thử đi ạ. Cái này phải ăn thế nào? Bóc lớp giấy này ra, ăn trực tiếp là được rồi ạ. Chu Đệ bắt chước điệu bộ của cô bé bóc lớp giấy bạc ra, nhẹ nhàng cắn một miếng. Đồ ngọt trong thiên hạ, bản vương đã từng nếm qua vô số, nhưng chưa từng nếm qua hương vị này bao giờ. Vừa thơm vừa ngọt, vừa cho vào miệng đã tan ngay. Cô bé này rốt cuộc lấy từ đâu ra những thứ lạ lẫm thế này chứ? Ngon không à? Hương vị rất đặc biệt đúng không? Đúng là rất ngọt. Mẹ cháu nói rồi, ăn đồ ngọt sẽ khiến người ta thấy hạnh phúc hơn. Chú có mang vài món đồ chơi nhỏ cho Hùng Anh. Nếu đã có cả Do Hiểu ở đây thì hai đứa cùng chơi nhé. Chiếc hộp gỗ mở ra, bên trong là vài món đồ thủ công tinh xảo. Chú ơi, cái này chơi như thế nào ạ? Cái này phải dùng trí não đấy. Cháu phải làm như thế này, rồi sau đó lại như thế kia. Không đúng. Chú Tư ơi, phải là như thế này mới đúng, rồi sau đó lại như thế kia mới phải. Chu Hùng Anh suy nghĩ một hồi, đưa tay hí hoáy nghịch chiếc vòng đồng. Do Hiểu ngồi một bên chống cằm nhìn chăm chú. Chú Tư và anh Hùng Anh trông hơi giống nhau nhỉ? Giống ở chỗ nào? Đôi mắt à? Đều kiểu sáng lấp lánh ấy. Khi nhìn người khác rất nghiêm túc. Cô bé này khéo mồm khéo miệng thật đấy. Đúng rồi Do Hiểu, cha của cháu tên là gì? Biết đâu chú lại có quen biết. Ba cháu tên là Chu Tiên Trạch ạ. Quan viên họ Chu trong kinh thành không hề ít, nhưng người tên Chu Tiên Trạch thì chú chưa từng nghe qua. Chẳng lẽ là quan viên từ địa phương khác đến? Nhưng nhìn cách ăn mặc và nói năng của đứa trẻ này lại không giống con cái nhà bình thường. Anh đang suy nghĩ, phía hành lang lại có tiếng bước chân truyền đến. Vương Cảnh Hồng bước nhanh tới. Yên Vương điện hạ, Thái tử điện hạ đã từ điện Cảnh Thân trở về rồi, mời ngài qua đó một chuyến. Hai đứa cứ chơi đi, một lát nữa chú Tư sẽ quay lại. Chú Tư đi thong thả ạ. Tạm biệt chú Tư ạ. Hai người nhìn theo bóng lưng Chu Đệ rời đi. Do Hiểu nhỏ giọng nói với Chu Hùng Anh Hùng Anh ơi, chú Tư của anh tốt thật đấy. Đúng vậy, chú Tư thường xuyên mang đồ chơi cho anh, còn dạy anh cưỡi ngựa bắn cung nữa. Chỉ là cha nói anh còn nhỏ quá, không cho anh học cưỡi ngựa. Cháu cũng chưa bao giờ được cưỡi ngựa cả. Cháu chỉ mới thấy trên tivi và trên tranh thôi. Tivi sao? Đó là vật gì vậy? Anh chỉ nghe nói họa sư vẽ tranh, người ta diễn kịch, chứ chưa từng nghe qua cái tên này bao giờ. Tivi chính là bức tranh biết cử động đó ạ. Bên trong có người cưỡi ngựa đánh trận, kể chuyện nữa. Xem hay lắm ạ. Tranh biết cử động sao? Thế ra lại có thần vật như vậy sao? Người trong tranh có thể cưỡi ngựa, có thể đánh trận, lại còn có thể mở miệng kể chuyện. Đây chẳng phải là thủ đoạn của thần tiên hay sao? Lần sau anh sẽ dẫn em đi tìm chú Tư. Chú ấy có một con ngựa nhỏ rất ngoan, vừa hay có thể cho em cưỡi. Hay quá ạ. Nửa giờ sau, Chu Tiêu sau khi xử lý xong công việc, chậm rãi bước về phía hai đứa trẻ. Cha, chú ơi, chú làm xong việc rồi à? Đúng vậy, đây là quà chú chuẩn bị cho người nhà của cháu. Không biết họ có thích hay không? Cháu cảm ơn chú ạ. Mọi người chắc chắn sẽ thích lắm ạ. Em Do Hiểu ơi, ngày mai em có đến nữa không? Ngày mai em lại đến. Em rất thích nơi này, và cả mọi người nữa. Vậy thì tốt quá. Hẹn gặp lại vào ngày mai nhé. Nói xong Chu Hùng Anh được cung nữ dẫn đi. Do Hiểu, lúc cháu quay về nhớ cẩn thận một chút. Cháu biết rồi ạ. Chu Do Hiểu ông bọc đồ dày cộp, chạm vào miếng ngọc bội trên cổ. Một luồng ánh sáng trắng lóe lên, trong nháy mắt đã biến mất. Chu Tiêu ngồi lại bàn làm việc lật xem sờ tấu. Bên cạnh là chiếc đèn bàn nhỏ Do Hiểu tặng đang tỏa sáng. Ánh sáng thật dịu nhẹ. Một chiếc đèn nhỏ thế này mà có thể cháy sáng ổn định suốt. Không biết lần sau Do Hiểu tới sẽ còn mang theo món đồ lạ lùng nào nữa đây.
Chắc là con bé đã về tới nhà rồi nhỉ? Không biết người nhà con bé có thích quà ta tặng không? Hy vọng mấy hạt đậu vàng đó có thể giúp con bé mua thêm chút kẹo. Không ai ngờ được rằng Do Hiểu vốn chỉ là ra ngoài chơi một chuyến. Khi bước chân vào cửa nhà, thứ ôm trong lòng lại là cả một gia tài của Đông Cung nhà Minh. Do Hiểu, mấy thứ trên tay con là gì vậy? Đây là trà chú tặng cho ba. Ngọc Như Ý là tặng cho mẹ. Còn bút mực giấy nghiền cũng là tặng cho bà nữa. Món bánh quế này ngon lắm ạ. Chú bảo chúng ta cùng ăn chung. Cô bé vừa nói vừa mở hộp bánh ra. Lâm Uyển cầm lấy một miếng nhìn thử. Đây chính là bánh ngọt cung đình sao? Đúng ạ, chú nói là do sư phụ trong cung làm đó. Tay nghề này đúng là phi phàm thật. Ba lật xuống dưới đáy, hai dòng chữ nhỏ hiện rõ mồn một. Nội phủ Hồng Vũ giám chế, đồ dùng Đông Cung. Đây chẳng phải là đồ chỉ thái tử mới được dùng sao? Mẹ ơi, miếng ngọc như ý này tặng mẹ này. Cái này quý giá quá rồi. Mẹ có thích không à? Thích chứ, nhưng cái này đáng giá bao nhiêu tiền vậy trời? Giây tiếp theo Do Hiểu lại lấy từ trong lòng ra một cái túi vải. Đúng rồi, chú còn cho con tiền tiêu vặt nữa ạ. Do Hiểu vừa dốc cái túi ra, mấy hạt đậu vàng nhỏ lấp lánh kêu len keng rồi lăn ra ngoài. Chu Du Vân vội vàng nhặt bột hạt lên để thử trọng lượng, lại bấm thử xem là thật hay giả. Trời đất, đây là vàng thật này. Một hạt này ít nhất cũng phải 10 gram. 10 gram là bao nhiêu tiền vậy ạ? Giá vàng hiện nay 1 gram là 2 triệu. Ở đây có 6 hạt, tổng cộng là 120 triệu đấy. 120 triệu tiền tiêu vặt. Đưa cho đứa trẻ 5 tuổi để mua kẹo ăn, cái này cũng đáng sợ quá rồi đó. Chú còn viết thư cho mọi người nữa này. Chu Tiên Trạch hít một hơi thật sâu rồi nhận lấy bức thư. Chu Du Vân ghé sát đầu vào xem. Thái tử điện hạ này cũng thực tế quá đi. Còn viết là tặng mấy hạt đậu vàng để Do Hiểu mua kẹo. Chú ấy có biết số tiền này đủ cho Do Hiểu ăn kẹo tới ra không? Trọng điểm không phải cái đó. Trọng điểm là những năm Hồng Vũ. Trong cung căn bản không hề dư giả gì. Tài liệu tra cứu được nói thế nào? Thời Hồng Vũ Chu Nguyên Chương cực kỳ keo kiệt. Chi tiêu trong cung bị quản lý rất chặt chẽ. Con xem, năm Hồng Vũ thứ 11, Chu Nguyên Chương còn súng chiếu hạn chế chi tiêu trong cung. Đến cả Mã Hoàng hậu cũng phải tự mình dệt vải. Trong tình cảnh đó, Chu Tiêu lấy đâu ra nhiều đậu vàng thế này? Trừ phi những hạt đậu vàng này hoàn toàn không phải là chi phí được cấp từ Đông Cung. Đây là tiền riêng của chú ấy. Một vị thái tử đương triều lại đem tiền riêng của mình ra để cho một đứa trẻ vừa mới quen biết làm tiền tiêu vặt. Do Hiểu có đức có tài gì mà nhận được sự ưu ái đến vậy chứ? Chú ấy thật lòng yêu quý Do Hiểu, không phải là khách sáo, cũng không phải là làm màu, mà thực sự coi đứa trẻ này như con cháu trong nhà mà yêu thương. Nhưng thứ chúng ta gửi đi chỉ là một ít thuốc men và bánh ngọt bình thường. Nhưng thứ chú ấy đáp lễ lại là cả một tấm chân tình. Ba ơi, vậy thì chúng ta có phải nên chuẩn bị một món quà đáp lễ thật có tâm không à? Chắc chắn là phải đáp lễ rồi, nhưng vấn đề là nên tặng lại cái gì đây? Chúng ta gửi thuốc men hiện đại là muốn giúp đỡ chú ấy, nhưng với món quà hậu hĩnh thế này, chúng ta tặng cái gì mới vừa không mất chừng mực, lại vừa có thể bày tỏ được tấm lòng đây? Câu hỏi này vừa đưa ra, cả ba người đều rơi vào trầm tư. Đúng rồi, chú nói là chiếc đèn nhỏ đó dùng để đọc sách ban đêm tiện lợi lắm ạ. Đúng thế, chúng ta có thể tặng vài món đồ dùng hàng ngày thực tế hơn. Không cần quá quý giá, nhưng nhất định phải thực sự hữu ích cho cuộc sống của chú ấy. Ví dụ như bình giữ nhiệt. Chú ấy phê duyệt sở tàu đến tận đêm khuya, muốn uống ngụm trà nóng chắc chắn là không tiện. Còn có cả kính lão nữa, dù thái tử bây giờ vẫn còn trẻ, nhưng cũng có thể chuẩn bị sẵn, hoặc là kính lúp, để xem những chữ nhỏ li ti cũng sẽ dễ dàng hơn. Còn có thể mang theo vài cuốn sách, không phải sách sử bình thường, mà là loại sách phổ biến kiến thức địa lý giúp mở mang tầm mắt ấy. Loại viết bằng văn bạch thoại, lại kèm theo hình minh họa để Do Hiểu mang qua đó. Nhưng chữ là chữ giản thể, người triều Minh có đọc hiểu được không? Chỉ là sự thay đổi qua vài trăm năm thôi, chữ Hán cũng không khác biệt quá lớn đâu, chắc là có thể hiểu được phần lớn. Vậy lần sau chúng ta có mang quà cho chú nữa không à? Dĩ nhiên là có mang chứ, hơn nữa còn phải mang những thứ thực dụng hơn. Do Hiểu này, lần tới con đi, giúp ba nhắn cho thái tử điện hạ một lời. Lời gì à? Cứ nói là cảm ơn món quà hậu hĩnh của ngài, mọi người đều rất thích. Ngoài ra nhất định phải dặn ngài ấy bảo trọng sức khỏe, đừng quá lao lực. Con nhớ rồi à? Ngày hôm sau Do Hiểu đến đúng hẹn. Nhưng sau khi luồng sáng trắng tan đi, cô bé nhận ra mình không còn ở nơi quen thuộc nữa, mà là một con đường xa lạ trong cung. Cô bé đứng chôn chân tại chỗ, bàn tay nhỏ nhắn nắm chặt miếng ngọc bội. Tại sao lần này cảm giác lại không giống những lần trước? Ngọc bội nóng lên lâu hơn, cảm giác chóng mặt cũng dữ dội hơn. Ở đây, rốt cuộc đây là nơi nào?